Chào mừng anh chị em và các bạn đang quay trở lại chương trình hướng dẫn cắm hoa. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với lại các bạn một cái mẫu hoa mà các bạn có thể đặt ở bàn tiệc. Và nếu như mà các bạn mà đang làm ở chợ mà các bạn muốn trong cái nhà của mình có một cái không gian nó tươi tắn hơn với một cái bình hoa rất là đẹp ha, mình có thể mình đặt ở phòng khách cũng được luôn. Và sau đây là mình sẽ bắt đầu mình cắm ha. Đầu tiên là mình sẽ có một cái bình sành như thế này. Đây là cái bình thủy tinh cùng với lại xốp ở đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng hoa cổng tú cầu. Trước khi cắm hoa cổng tú cầu lên mình sẽ dùng cái lá của gia bì này để mình tạo cho nó một cái hình điểm xung quanh trước. Đây là lá của gia bì nha. Cái lá này ở Việt Nam mình nhà đều hay trồng cái cây này rất là phổ biến, cho nên là mình sẽ tìm cái cây này để mà mình cắm hoa nó cũng rất là dễ dàng. Sau khi mình đã cắm được một lớp lá rồi ha, bây giờ mình sẽ cho cái lá này đầy lên thêm một chút. Rồi, bước tiếp theo bây giờ mình sẽ cắm hoa cổng tú cầu đây. Bên cạnh đó bây giờ mình sẽ sử dụng đây được gọi là cây hoa môn màu sô cô la, rất là hay đúng không? Các bạn xoay cho các bạn dễ coi nhé. Bây giờ mình sẽ cắm hoa hồng.
Đây hoa của mình đã xong ha. Vậy là mình đã xong được một bình hoa và các bạn có thể áp dụng đặt ở bàn tiệc và khách cũng rất là đẹp. Và nguyên liệu của mình ở đây á, là mình đầu tiên đó là mình sẽ cắm cái lá những cái bì đây này đó, để mình tặng một cái lớp lá nền ở phía dưới đây, các bạn thấy không, lớp lá nền ở phía dưới. Bước tiếp theo là mình sẽ cắm hoa tấm cầu cùng với lại là hoa hồng. Sau khi mà hoa hồng rồi mình sẽ cắm lá hoa môn sô cô la vào. Khi mà mình cắm hoa môn sô cô la vào thì bên cạnh đó mình chèn thêm là cỏ đuôi trồn cùng với lại là hoa lan. Ở đây là mình đang dùng hoa lan đen rô kết hợp với lại một số những cái lá chanh ha. Đây là lá chanh này đó, nó sẽ giúp cho cái bình hoa của mình nó trông rất là tây, đúng không, trông nó rất là hay. Và bình hoa này là một trong những bình hoa mà các bạn hoàn toàn có thể cắm ở nhà được, rất là đẹp ha. Đó. Ở đây thì mình sử dụng khoảng 20 bông hồng trong một cái bình như thế này. Rồi ok, trong quá trình mà các bạn thực hành, mà nếu như mà các bạn còn vướng mắc gì đó, hoặc là các bạn chưa biết nguyên liệu mua ở đâu, hay là những cái gì đó, bất kỳ cái gì các bạn thắc mắc thì vui lòng comment ở phía bên dưới này ha. Về mình sẽ trả lời một cách nhanh nhất có thể để giúp cho các bạn có được những cái bình hoa là đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.